Người Gia Giai có đời sống tín ngưỡng tâm linh phong phú, cũng như nhiều dân tộc sinh sống trên giải đất Trường Sơn Tây Nguyên. Một trong những phong tục tập quán lâu đời nhất của đồng bào dân tộc Gia Giai là lễ cúng bến nước, hay thần nước, được tổ chức hàng năm sau mùa thu hoạch hoặc sau đợt bội thu, để cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, cuộc sống ấm no hạnh phúc. Đây cũng là một trong những hình thức sinh hoạt văn hóa cộng đồng mang nhiều ý nghĩa tích cực trong đời sống tâm linh của đồng bào dân tộc Gia Giai. Đối với mỗi bến nước, số người hầu lễ có thể thay đổi, nhưng số người đã chọn phải giữ nguyên từ năm này sang năm khác. 3 người cầm các đạo cụ tương ứng của mình. Người dâng lễ mang tiết của hòa với rượu và cái thủ lợn. Một người mang theo thanh gươm, dao phu và một cái khiên bằng gỗ. Đây là những đồ vật của dòng họ nhà vợ ông chủ bến nước để lại chỉ trong dịp lễ trọng đại này. Nó mới được mang ra khỏi nhà, bởi đó là những vật cổ và có ý nghĩa linh thiêng vô cùng quan trọng đối với mỗi thành viên trong gia đình. Lagi bang. Kết thúc lễ cúng, thầy cũng hướng dẫn ông chủ bến nước và bà vợ cùng các thành viên nữ trong gia đình theo tôn ti trật tự để làm lễ. Phần lễ vật đặt ở phía đông để cho vợ chồng bà chủ bến nước ăn. Thân lợn là thứ dành riêng để cảm ơn thầy cúng. Những thứ còn lại trên mâm để chia đều cho mỗi người có mặt. Cuối cùng là lễ hiến sinh cho bà chủ bến nước với lễ vật là một con gà và một chén rượu. Con chồng bà và con trai được đãi riêng một chén rượu to. Những người đến tham dự lễ mỗi lúc một đông. Ai cũng say sưa trong tiếng chiêng trong men say của rượu và họ đều được chia quà. Phụ nữ bao giờ cũng được chia phần trước, sau đó mới đến các thành viên nam. Lagi bang.
Lễ cúng bến nước là một hình thức sinh hoạt văn hóa cộng đồng mang nhiều ý nghĩa tích cực trong đời sống tâm linh của người Gia Giai, cần được bảo tồn và phát huy. Không chỉ đơn thuần là tín ngưỡng, phong tục này giúp người dân nâng cao ý thức về tầm quan trọng của nước trong đời sống thường ngày. Để giữ gìn, bảo vệ nguồn nước, có thể nói đây là một nghi lễ khá độc đáo của dân tộc Gia Giai. Để lưu giữ nét văn hóa truyền thống tốt đẹp, đi sâu vào tiềm thức của đồng bào dân tộc, hàng năm lễ cúng bến nước vẫn được duy trì đều đặn, đúng nghi thức và rất trang trọng.